Chào các bạn, xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả một video nữa của chương trình Daddy, Son and the Law. Trong bài ngày hôm nay và một số video sau, mình và Emip xin chia sẻ với các bạn một số thông tin về một chủ đề tương đối khó một chút liên quan đến luật hiến pháp, the Constitution, và cụ thể là liên quan đến những cái quyền của công dân mà được hiến pháp bảo vệ. Thì đây là một chủ đề khó nhưng mà quan trọng, bởi vì nếu coi là như các bạn đã biết trong những bài trước ấy, thì chúng mình nói về những quyền được luật hành văn bảo vệ là statute này, luật được tòa án bảo vệ through common law này, và hôm nay mình bàn về luật được hiến pháp bảo vệ. Thì đây là những cái quyền rất là căn bản của công dân được quy định ở trong hiến pháp của Úc. Mình xin nhường lời cho Emip. Emip. Hello everyone and welcome back. Today I would like to begin talking about the Australian Constitution. The Australian Constitution, or formerly referred to as the Commonwealth of Australia Constitution Act of 1990 for the UK, is an extremely important document. It describes how Australia is to be governed. The Constitution also establishes basic rights for Australian citizens. However, the Constitution does not contain a Bill of Rights. The Constitution protects Australian rights in three ways: express rights, implied rights, and rights in the Constitution's structure. Cảm ơn Mip. Như vậy là để giới thiệu chung ấy, thì chúng mình giới thiệu là ở Úc có một cái bản hiến pháp của liên bang gọi là the Australian Commonwealth Constitution. Như vậy là có một cái bản hiến pháp hành văn. Cái bản hiến pháp này nó không có kèm theo nó một cái bản hiến chương quyền công dân, Bill of Rights, nhưng mà nó vẫn quy định về một số những cái quyền của công dân theo một số cách. Có 3 cách chính. Một là quy định rõ ràng, express rights. Thứ hai là quy định một cách ngầm định theo cách hiểu của tòa án, implied rights. Và thứ ba là những cái quyền được ghi trong cái cấu trúc của hiến pháp, in the structure of the Constitution. Thì em sẽ đi qua từng cái cách đó một. Today, I would like to go through express rights. I will address the other matters in subsequent videos. The Australian Constitution protects 5 express rights. Before we go through those, what is an express right? An express right is a right that is explicitly stated in the wording of the Constitution, and the only way it can be removed or altered is by changing the wording of the Constitution. In Australia, the only way to change the Constitution is through a successful referendum or public vote. This is different from rights in common law or statutes, which can be abolished or altered at any time by Parliament passing a law to override them. Thì ngày hôm nay trong cái video này thì mình và Mip sẽ xin giới thiệu các bạn về cách đầu tiên, đó là những quyền được quy định cụ thể, rõ ràng ở trong hiến pháp. Những quyền này nó rất là quan trọng như Mip nói, bởi vì là nó khác với những quyền quy định ở trong luật hành văn, statute hoặc là common law, bởi vì là cái đó thì có thể bị quốc hội bãi bỏ hoặc là thay đổi bất kỳ lúc nào. Nhưng mà để thay đổi được những quyền ở trong hiến pháp ấy, thì cần phải có một cái cuộc trưng cầu dân ý, referendum, thì nó rất là khó khăn hơn rất là nhiều. So, on to the 5 express rights within the Constitution. First, there is the free interstate trade and commerce from Section 92. The relevant part states this: trade, commerce, and intercourse among the states shall be absolutely free. This right prevents Parliament from treating interstate trade differently in each state and provides freedom of movement between states without burden or hindrance. For example, it restricts charging taxes on goods moving from Victoria to New South Wales. Như vậy là có 5 cái quyền được quy định rõ ràng ở trong hiến pháp, và em sẽ đi qua từng quyền một. Quyền đầu tiên là cái quyền được tự do buôn bán thương mại giữa các tiểu bang với nhau, free interstate trade and commerce, trong cái điều 92 mà em vừa đọc. Và cái điều này có nghĩa là gì? Là từng tiểu bang không được phép phân biệt đối xử giữa những cái việc thương mại nội bang so với những cái việc thương mại buôn bán giữa các tiểu bang với nhau. Một cái ví dụ như em vừa nói là gì? Là nếu như một tiểu bang lại áp dụng một cái thuế đối với hàng hóa được chuyển từ bang Victoria vào bang New South Wales chẳng hạn, thì cái việc đó là bất hợp pháp, được gọi là vi hiến, tức là vi phạm hiến pháp.
Next, there is the right to not be discriminated against by the Commonwealth on the basis of the state where you reside, from section 117, which states, 1. Resident in any state shall not be subject to any disability or discrimination which would not be equally applicable to him if he were a resident in such other state. This provision makes it unlawful for the Commonwealth to discriminate against people based on where they live. For example, a resident of New South Wales in Victoria cannot be treated differently by the Commonwealth because they are not a Victorian. Cái quyền thứ hai là trong điều 117 của hiến pháp, như em vừa đọc rồi. Tức là chính quyền liên bang sẽ không được phép phân biệt đối xử với người dân vì lý do là họ ở những cái tiểu bang khác nhau. Như là một người ở New South Wales chẳng hạn, mà sống ở Victoria thì không được phép bị đối xử khác đi bởi vì họ ở cái bang đó đến từ một chỗ khác. Thirdly, there is the right to receive just terms when property is acquired by the Commonwealth from section 51, XXX5, which is referred to when the Commonwealth needs to buy property. This section states that the acquisition of property on just terms from any state or person. This provision means that the Commonwealth must pay a reasonable and fair price for the property it acquires from any state or person, which can be discussed and negotiated. Cái quyền thứ ba là quyền của người dân mà khi chính phủ người ta trưng dụng, người ta mua một cái tài sản của người dân thì chính phủ phải có nghĩa vụ là trả cái khoản tiền nó hợp lý, nó thỏa đáng, just terms. Như vậy là khi mà chính quyền muốn trưng dụng một tài sản của bất kỳ một tổ chức, một cá nhân nào thì họ phải đàm phán và thỏa thuận một cái giá nó hợp lý và vừa phải. Then there is the right to a trial by jury for indictable Commonwealth offences in section 80, which provides citizens with the right to a trial by jury, as it is guaranteed for indictable Commonwealth offences, although most indictable offences are state offences. This provision states, the trial on indictment of any offence against any law of the Commonwealth shall be by jury. Quyền tiếp theo là cái quyền mà nếu như một người bị truy tố về một cái tội nghiêm trọng theo luật của liên bang, Commonwealth offences, thì cái việc xét xử người đó sẽ phải tiến hành thông qua bồi thẩm đoàn, trial by jury. Đấy, thì đây là quy định của điều 80 ở trong hiến pháp. And finally, the right to a freedom of religion, though limited from section 116, provides citizens with a limited right to freedom of religion. Section 116 states, the Commonwealth shall not make any law for establishing any religion or for imposing any religious observance or for prohibiting the free exercise of any religion. I mentioned that the freedom of religion is limited. This section prevents the Commonwealth Parliament from passing a law that declares a particular religion as the official national religion, require people to recognize a religious ceremony or formality, prohibits the free exercise of religion, or requires a religious test as a requirement for holding any Commonwealth office. Section 116 can only protect freedom of religion to a limited extent, as it only applies to the Commonwealth Parliament with respect to religion and does not apply to states or territories. Cảm ơn Mip. Một cái quyền mà Mip vừa nói, quyền cuối cùng trong 50 quyền được quy định rõ ràng trong hiến pháp là một quyền rất là quan trọng, tức là tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Tức là cái quyền này ở trong điều 116 thì nói rằng chính phủ liên bang không được phép ban hành những cái luật mà có cái tác dụng là hạn chế cái quyền tự do tín ngưỡng của người dân. Chẳng hạn ví dụ như là cấm tự do tín ngưỡng hay là tuyên bố là một cái tôn giáo nào đó được coi là tôn giáo của toàn quốc chẳng hạn, vân vân. Thì đấy là những cái việc không được phép. Thế thì một cái nét quan trọng của tất cả những quyền ở trong hiến pháp là gì? Là cần phải có một cái tòa án để xét xử, để xem xét và công nhận xem
là một cái luật của Quốc hội ban hành nó có vi phạm những quyền này hay không. Thì tiếp theo đây là em sẽ trình bày một cái vụ cụ thể, trong đó tòa án người ta cân nhắc cái việc này và tuyên xem là một cái luật của Quốc hội ban hành nó có vi phạm cái quyền tự do tín ngưỡng của người dân trong điều 116 của hiến pháp hay không. But sometimes the High Court can interpret the meaning of the word religion differently. I will discuss a case where the High Court interpreted parts of Section 116 rather narrowly. In the case of the Attorney General Victoria, ex Real Blank versus the Commonwealth from 1981, the plaintiffs claimed legislation passed by the Commonwealth Parliament which allowed for the Commonwealth government to give financial assistance to non-government schools was in breach of Section 116, which bans the Commonwealth from establishing any religion or for imposing any religious observance. The High Court then ruled that the legislation was valid and that allowing the Commonwealth to give money to the states to be used to provide financial assistance to non-government schools did not breach the right to freedom of religion. More specifically, they stated that there was no religious inequality because the grants did not differentiate between different schools based on religion. The decision therefore allowed the Commonwealth to grant money to non-government schools. Thì trong cái vụ vừa rồi, Attorney General against Black and Commonwealth mà MIP vừa nói thì là một cái ví dụ minh chứng cho cái việc tòa High Court ở Úc có thể diễn giải hoặc là áp dụng hiến pháp như thế nào. Trong cái vụ này thì là chính phủ liên bang ban hành một cái luật để hỗ trợ về tài chính cho một số cái trường tư ở nước Úc, và có một cái người ta nói rằng là cái việc đó là vi phạm cái quyền tự do tín ngưỡng, bởi vì khi mà cho tiền những cái trường tư như vậy thì có thể là sẽ phân biệt đối xử với những cái trường tư như vậy trên cơ sở là họ có thể theo một cái tôn giáo nào khác. Thế thì tòa High Court đã xem xét cái việc này và nói rằng không, cái luật ban hành đó nó không vi hiến, nó hợp pháp, bởi vì chính phủ người ta cho tiền dựa trên cái việc anh là trường tư hay là trường công, chứ người ta không cho tiền dựa trên cái việc anh theo tôn giáo nào hay là anh ủng hộ tôn giáo nào. Và vì thế cái đạo luật đó là không vi hiến, và tòa High Court đã tuyên bố là cái đạo luật đó được áp dụng. To sum it all up, express rights are rights that are explicitly stated in the wording of the Constitution. The 5 express rights in the Constitution are the right to free in-state trade and commerce, the right to not be discriminated against by the Commonwealth on the basis of the state where you reside, the right to receive just terms when property is acquired by the Commonwealth, and the right to a trial by jury for indictable Commonwealth offences, and the right to freedom of religion. Như vậy trong cái bài này mình và MIP muốn chia sẻ với các bạn một số thông tin về một cái chủ đề mình nghĩ có lẽ là hơi khó, nhưng nó lại vô cùng quan trọng và đóng vai trò nền tảng trong hệ thống luật pháp ở Úc. Đó là những cái quyền của công dân được bảo vệ bởi hiến pháp như thế nào, và cái cách mà tòa án đã can thiệp, giải thích hiến pháp và bảo vệ những quyền đó cho người dân ra làm sao. Trong 50 quyền mà MIP vừa nói liên quan đến tự do thương mại, liên quan đến không phân biệt đối xử, liên quan đến việc là mua tài sản thì phải trưng dụng tài sản thì phải trả tiền cho nó thỏa đáng, và cũng như là xét xử bởi bồi thẩm đoàn và tự do tín ngưỡng. Thì hy vọng các bạn đã có xem một số thông tin cũng như một số những cái từ vựng có liên quan trong cái chủ đề này. Hy vọng là không quá khó, nhưng mà nó bổ ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm tham gia, và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video sau của chương trình Daddy, Son and the Law. Xin cảm ơn và kính chào. Bye bye.